nguyên tắc để thành công và hạnh phúc. Một cuộc sống bình thường thì ai cũng có thể có. Đó là một cuộc sống mà cái gì cũng tạm tạm, công việc tạm tạm, thành công và hạnh phúc cũng tạm tạm. Vâng, ai cũng có thể có. Nhưng nếu bạn muốn có một cuộc sống tốt hơn, bạn phải làm những việc mà đa số những người khác không làm. Đó là cách nghĩ của một số ít người trên thế gian này. Và bạn sẽ phải là một người trong số họ nếu bạn muốn có một cuộc đời có ý nghĩa. Sau đây là 7 nguyên tắc để sống một cuộc đời đáng sống, thành công và hạnh phúc. Nguyên tắc đầu tiên là bạn hãy nhớ rằng một ngày nào đó bạn sẽ rời khỏi cái thế giới này. Có thể là sau 50 năm nữa, có thể là 50 tuần nữa, có thể là tuần tới, hoặc thậm chí là hôm nay. Tôi không biết, bạn không biết, không ai biết. Nhưng thay vì sống trong nỗi sợ hãi, chúng ta hãy chấp nhận sự thật rằng cuộc sống này ngắn ngủi, bất định và khó đoán. Đây không phải là cách nghĩ tiêu cực, nhưng là cách để sống hết mình ngày hôm nay với một năng lượng dồi dào nhất. Nó sẽ mang đến sức sống không chỉ cho bạn, nhưng cho gia đình bạn và cho tất cả những ai gặp gỡ bạn. Nguyên tắc này giúp chúng ta biết trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc sống và để lại dấu ấn tốt nhất trong lòng những người mà bạn gặp gỡ hôm nay. Điều gì sẽ xảy ra nếu họ không còn gặp lại bạn ngày mai? Điều gì sẽ xảy ra nếu ngày mai bạn ra đi? Họ sẽ nói gì về bạn? Bạn cũng sẽ thấy lòng mình thanh thản hơn nếu bạn biết rằng cuối cùng bạn cũng chẳng mang theo được gì. Cuối cùng thì cũng chẳng có điều gì đáng kể. Điều duy nhất quan trọng là cách bạn khiến người khác cảm thấy và bạn cảm thấy thế nào trong trái tim mình. Chỉ tinh thần của người chết tồn tại trong ký ức của người sống chứ không phải là vật chất. Bởi vì mọi thứ cũng sẽ tiêu tan với cái thể xác của bạn. Chúng ta sẽ chết, đó là lời nhắc nhở khôn ngoan nhất, giúp chúng ta tập trung vào những gì quan trọng và những gì là thật. Nguyên tắc thứ hai, không có gì mà bạn không thể làm. Nếu có ai đó, thậm chí là một người trên hành tinh này đã làm được điều đó trước đây, điều đó có nghĩa là bạn cũng có thể làm được. Tất nhiên, nó không hề dễ dàng, nhưng điều đó có nghĩa là nó có thể xảy ra, và miễn là nó có thể, bạn có thể bắt đầu với nó. Tìm hiểu những gì cần phải làm để sống cuộc sống cuồng nhiệt nhất, phong phú nhất, một cuộc sống mà đa số sẽ coi là không thể, nhưng bạn biết là nó có thể. Nguyên tắc số 3. Không có gì đáng giá nếu nó không làm cho bạn hạnh phúc. Nếu điều gì đó không làm cho bạn hạnh phúc hoặc không làm cho bạn tốt hơn, thì tốt nhất đừng lãng phí thời gian với nó. Điều đó có nghĩa là nếu cái gì đó không làm bạn hạnh phúc ngay bây giờ, trong khi và sau khi làm điều đó, nó rất có thể là không xứng đáng để bạn cố gắng vô ích. Những thứ đáng để bạn chiến đấu, nó sẽ phải là một cuộc chiến thực sự có ý nghĩa mà mang lại một giải thưởng có giá trị. Bạn sẽ phải chịu đựng và hy sinh cho hầu hết mọi thứ đáng giá trong cuộc sống. Nhưng bạn nên tự hỏi mình câu hỏi này về mọi thứ khi bạn làm. Việc tôi đang làm có làm cho tôi hạnh phúc không? Nếu câu trả lời là không, hãy hỏi tiếp, liệu sự hy sinh này có dẫn tôi đến hạnh phúc lâu dài hơn không? Nếu không, bạn nên bỏ nó đi. Nguyên tắc số 4, luôn luôn là chính mình, không có ngoại lệ. Thật là một thảm kịch khi thấy rất nhiều người trên hành tinh này sống cuộc sống mà họ không muốn sống, chỉ vì họ thấy những người khác cũng làm như vậy. Cách duy nhất bạn có thể hạnh phúc trong cuộc sống này, cách duy nhất bạn có thể thành công trong cuộc sống này là bạn phải là chính mình, không phải là một ai khác. Hãy để tôi nhắc lại điều đó, bởi vì có lẽ đó là điều quan trọng nhất bạn có thể áp dụng cho cuộc sống của mình. Cách duy nhất bạn có thể hạnh phúc trong cuộc sống này, cách duy nhất bạn có thể thành công trong cuộc sống này
là bạn phải là chính mình, không phải là một ai khác. Bạn sẽ không bao giờ có được hạnh phúc thực sự nếu bạn phải làm những điều bạn không muốn làm, để làm hài lòng người khác, để so sánh bản thân mình với người khác, để cạnh tranh với người khác, hoặc để giống như người khác. Hãy nhớ rằng bạn là duy nhất, độc nhất, và đó là món quà tuyệt vời nhất mà Thượng Đế đã ban cho bạn. Khi bạn đi theo con đường của riêng mình, bạn sẽ mở ra một không gian cho những điều tuyệt vời bước vào trong cuộc sống của mình. Nguyên tắc thứ 5. Tất cả mọi thứ bạn cần đã có sẵn trong con người bạn. Trong thế giới này, chúng ta thấy vô cùng nhiều những người mà dường như có tất cả mọi thứ xét về vật chất, nhưng họ lại là những kẻ trống rỗng bên trong. Vì hạnh phúc thực sự không bao giờ được tìm thấy từ bên ngoài. Nó không được tìm thấy trong sự giàu sang hoặc sản vật. Hạnh phúc luôn luôn và chỉ có thể tìm thấy ở ngay trong chính con người bạn, vì nó là một trạng thái của tâm hồn. Albert đã từng nói, quyết tâm sống hạnh phúc thì niềm vui sẽ đi cùng bạn để hình thành một đạo binh bất khả chiến bại, chống lại nghịch cảnh. Đừng bao giờ quên điều này. Hạnh phúc là mức độ cao nhất của thành công. Nếu bạn có được cả thế giới mà không có hạnh phúc thì cũng chẳng có ý nghĩa gì. Nguyên tắc thứ 6. Hạnh phúc và thành đạt không có chỗ cho những kẻ hèn nhát và bệnh hoạn. Nó là thành quả của những người sống tích cực. Điều tồi tệ nhất là bạn bị bao quanh bởi những kẻ giết người bằng lối sống tiêu cực. Nếu bạn muốn thoát ra khỏi nó, điều tiên quyết bạn phải làm là thay đổi chính mình để có thể thay đổi người khác. Thật không may, không phải tất cả mọi người sẽ chia sẻ cùng một năng lượng tích cực mà bạn có, ngay kể cả bạn bè và người thân. Hãy để họ đi theo đường mòn của họ, còn bạn hãy kiên định với lối rẽ của mình. Những người yêu quý bạn thực sự sẽ không bao giờ cản trở bạn sống một cuộc sống mà bạn muốn sống. Nguyên tắc thứ 7. Bất cứ điều gì bạn tập trung vào, bạn sẽ tìm thấy nó. Nếu bạn tìm kiếm sự tiêu cực trong thế giới này, bạn sẽ tìm thấy vô số. Nếu bạn tìm kiếm sự ganh ghét, hận thù, bạo lực, buồn chán, bạn sẽ tìm thấy nó khắp nơi. Tương tự, nếu ý định duy nhất của bạn là tìm kiếm cái tốt, bạn sẽ chỉ tìm thấy cái tốt. Bạn nhìn cuộc đời như thế nào, thì cuộc sống của bạn sẽ như thế. Cuộc sống có quyền đẩy bạn ngã, nhưng ngồi đó than khóc hay đứng dậy và tiếp tục là quyền của bạn. Sau khi vấp ngã, bạn chú ý tìm kiếm những bài học hơn là ngồi đó mà nguyền rủa ai đó đã xô bạn ngã. Vấp ngã và thử thách chính là cơ hội để thể hiện bản lĩnh thực sự của bạn. Hãy nhớ rằng, những gì bạn chú ý sẽ trở thành kinh nghiệm của bạn trong cuộc sống. Hãy tập thói quen tốt là nhìn thấy những điều tốt đẹp trong cuộc sống của bạn và của những người chung quanh. Suy nghĩ tốt nhất, mong đợi điều tốt nhất và luôn tự hỏi làm thế nào để có thể mang lại hạnh phúc cho cuộc đời này. Hãy thử áp dụng 7 nguyên tắc này để thấy sự thay đổi kỳ diệu nơi cuộc sống của chính mình. Chúng ta chỉ sống một lần, nhưng nếu sống đúng thì một lần cũng là đủ.